Xin chào các bạn, mình vừa sưu tập được một chiếc đầu máy siêu hiếm, đó chính là đầu bếp S Hi-Fi hiệu Denon. Thật ra mình đã ao ước có được chiếc đầu máy này từ rất lâu rồi, và mình tin chắc rằng không chỉ riêng gì mình mà rất nhiều anh em chơi trong và ngoài nước đều rất muốn sở hữu chiếc đầu máy này. Thương hiệu này rất quen thuộc đối với những ai chơi âm thanh, đặc biệt là mảng âm thanh high-end. Ở Việt Nam thường gọi là Denon, nhưng mà thật ra cái chữ này phải đọc là Denon. Thì trước kia khi mà mình còn sống ở Nhật á, mình cũng đã từng giao lưu với những người bạn chơi âm thanh ở Nhật, thì họ cũng đọc là Denon. Thì cái hãng Denon này nó có tiền thân là công ty mẹ tên là Nihon Columbia. Đây chính là một cái hãng chuyên sản xuất đĩa nhạc. Hãng này có một cái thương hiệu con và sau này thành lập ra một cái công ty riêng chuyên sản xuất các thiết bị âm thanh. Công ty này có tên là Nihon Denki Onkyo Kabushiki Gaisha. Hán Việt tạm dịch là công ty trách nhiệm hữu hạn điện khí âm hưởng Nhật Bản. Công ty này nó chuyên về những cái dòng sản phẩm như là máy hát đĩa, máy cắt đĩa master, đầu CD, âm ly và những cái thiết bị âm thanh trong phòng thu. Do tên công ty này khá là dài cho nên là họ đã ghép chữ lại cho gọn, ghép cái chữ Den trong Denki tức là điện khí và chữ On trong Onkyo tức là âm hưởng thành hai từ là Denon. Thì trước kia thì chỉ giữa chữ Den và chữ On có gạch nối, sau này viết chính liền nhưng mà vẫn đọc là Denon. Những cái sản phẩm chính của Denon cho chất lượng rất là tốt, như là turntable nè, rồi kim cartridge, đầu câm cassette, đầu CD và âm ly. Thì cái chất âm của hãng Denon thiên về âm thanh sạch và chi tiết. Đầu VS nó không phải là sản phẩm chính của hãng Denon cho nên là không được đầu tư nhiều. Vì vậy để đáp ứng nhu cầu của khách hàng, Denon đã chọn cách là dùng hàng OEM từ thương hiệu khác, sau đó dán cái tên Denon vào. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn về một máy VS Hi-Fi rất hiếm gắn thương hiệu Denon, có model là VA75. Đây không phải là cái sản phẩm tự thiết kế của Denon mà là sản phẩm OEM từ Hitachi, và cụ thể ở đây đó chính là máy Hitachi VT87. Ở trên mình có máy Hitachi VT87 và ở dưới này đó chính là máy Denon VA75. Chúng ta thấy là hai máy này hoàn toàn giống nhau, thì có thể nói là Denon đã mua lại hoàn toàn cái model Hitachi VT87 này và sau đó chỉ thiết kế lại một vài điểm cũng như là thay đổi lại cái tên thương hiệu mà thôi. Máy Hitachi VT87 thì sử dụng logo EX5, công nghệ đầu từ EX5 và logo Hi-Fi, thì Denon ở dưới sẽ đổi lại là logo Denon và Hi-Fi. Ngoài ra cái cửa băng của máy Denon này sẽ sửa lại thành 5+2 hit, bao gồm là 5 mép từ hình và 2 mép từ Hi-Fi. Một vài nút nhấn thì có sự thay đổi về chất liệu cũng như là màu sắc. Chẳng hạn như là ở máy VT87 gốc thì hai cái nút chọn kênh này là thiết kế bằng nhôm, nhôm sáng. Còn máy Denon này thì sử dụng bằng nhựa màu đen. Những cái nút ở bảng điều khiển phía trước cũng vậy nè, máy Hitachi VT87 là sử dụng nhôm sáng, còn Denon thì là màu đen. Những cái nút ở phía bên trong bảng điều khiển nhỏ này thì ở máy Hitachi này sẽ có cái viền màu, còn máy Denon thì không có màu, hoàn toàn là màu đen. Mình có cảm giác như là Denon này nó thích cái màu đen truyền thống hơn, nó không có quá màu mè. Hai biến trở dùng để chỉnh âm lượng dây băng này ở máy Hitachi là sẽ là số chẵn 0, 2, 4, 6, 8, 10. Còn máy Denon này sẽ ghi rõ là từ 0, 1, 2, 3 cho đến 9, 10 luôn, ghi rất là rõ cho hai kênh là trái và phải. Ở máy Hitachi này nó sẽ có một cái nút dùng để chọn loại âm lượng khi ghi, đó chính là auto và manual. Manual này sử dụng thanh gạt, còn auto này là sẽ chỉnh âm lượng tự động. Còn máy Denon này chữ auto sẽ thay bằng chữ ALC, tức là auto level control. Máy Hitachi thì sẽ có model là VT87, còn máy Denon sẽ có model là VA75 và tên của công ty mẹ là Nihon Columbia Kabushiki Gaisha. Ở đây mình nhận ra có một điều khác biệt giữa hai máy, đó chính là cái máy Hitachi VT87 này sử dụng những cái jack cắm hình và tiếng là dạng bình thường,
Còn máy Denon này sử dụng những cái jack cắm audio là dạng mạ vàng. Nếu có một cái giải bình chọn về thiết kế đầu VHS đẹp thì mình nghĩ cái máy này xứng đáng đạt giải cao. Tại vì bản thân cái máy Hitachi VT87 nó có thiết kế rất là đẹp rồi, mà bây giờ là Denon này mua về là còn độ thêm 2 cái hồi gỗ nữa, nhìn rất là vintage, rất đẹp. Cái máy này có thiết kế vuông vức và chắc chắn. Mình cực kỳ thích cái bảng điều khiển nhỏ ẩn như vậy. Nếu như mà nhấn vào thì là nó chỉ còn lại nút Power, nút Reset và nút VTR TV. Còn nếu mà nhấn ra như vậy thì nó sẽ có thêm những cái nút dùng để thao tác bằng cơ bản. Ở đây nó sẽ có nút Play nè, nút ghi băng, nút Stop, 2 nút tua băng, nút tạm dừng và nút Frame dùng để đi từng frame hình. Và mỗi cái món hoạt động này nó đều có đèn chỉ thị. Đèn Stop là màu đỏ nè, ngoài ra sẽ có đèn Play, đèn ghi băng, 2 đèn tua băng và đèn tạm dừng. Ở đây nó có một vài cái đèn dùng để chỉ thị những cái món hoạt động của máy. Chẳng hạn như là 3 cái đèn ở trên này về tuner nè, bao gồm là FM, stereo và dual. Rồi ở đây nó sẽ 4 cái đèn dùng để chỉ thị về cái món âm thanh. Nó sẽ có stereo, hi-fi và normal. Hi-fi nó sẽ có stereo nè, main và sub. Và ở đây sẽ có 2 cái đèn dùng để báo tốc độ là SB hoặc EP. Khi dùng máy này để ghi băng, phần âm lượng sẽ được chỉnh tự động là ALC nè, hoặc là manual. Ở mode manual thì chúng ta có thể điều chỉnh âm lượng bằng 2 cái biến trở thanh gạt này. Thiết kế những cái biến trở này gạt rất là chắc chắn. Và ở đây chính là đèn tia dùng để chỉ thị mức âm lượng. Ở đây sử dụng loại đèn LED dạng chấm tròn. Ở bên phải sẽ có 2 nút dùng để chọn kênh ghi băng thông qua RF tuner. Có 2 nút chọn kênh là tăng và giảm. Ở đây còn có một cái cửa nhỏ nữa, mở ra sẽ có thêm một vài nút nhấn và biến trở. Ở đây chính là cái công tắc dùng để hiển thị về đèn tia, on hoặc là off nè. Ở đây chính là cái nút dùng để chọn loại âm thanh ngõ ra. Chúng ta có thể là nghe stereo nè, main, là sub. Ở đây chính là nút nhấn dùng để chọn loại hiển thị đồng hồ đang là counter là 4 số 0 nè, và thời gian. Thì ở những cái máy cổ như vậy là counter là dạng digit 4 số, nó không phải là dạng đếm real time. Đây chính là nút reset counter, đây chính là nút memory, và đây chính là 2 nút dùng để set về timer. Ở đây có công tắc dùng để chọn tốc độ ghi băng SB và EP. Ở đây có công tắc dùng để chọn ngõ vào, đó chính là AUX, SC và tuner. Ở đây có công tắc dùng để chọn là âm thanh ngõ ra là normal hoặc là auto. Nếu mà để auto nó sẽ ưu tiên là chọn âm thanh hi-fi, còn chừng nào mà cái băng không có tín hiệu hi-fi nó sẽ chọn qua normal. Ở đây có 3 biến trở để chỉnh video, bao gồm là Vlog nè, biến trở để chỉnh tracking. Máy này là không có chức năng auto tracking, chúng ta phải chỉnh bằng tay. Và đây chính là biến trở dùng để chỉnh chất lượng của hình ảnh từ mờ đến sắc nét. Ở phía bên phải này nó có một cái khe hở dùng để đặt cái remote điều khiển vào trong đây, đi theo cái bộ của máy. Nhưng mà khi mình mua cái máy này về thì đã bị mất cái remote rồi. Máy này có thiết kế quá đẹp. Đây chính là bên trong của máy, hoàn toàn giống với lại máy Hitachi VT87. Phần lớn những đầu video VHS sẽ có bộ nguồn nằm phía sau của dàn cơ, nhưng mà máy này thì thiết kế bộ nguồn này nằm ở phía bên góc bên phải, và máy này sử dụng nguồn biến áp rất là to, có công suất là 57VA, và bộ nguồn này có sử dụng IC STK5451. Tấm mạch bên phải phía trên này đó chính là mạch dùng để chọn kênh, tuner và RF. Đây chính là phần dàn cơ, và đây chính là tấm mạch dùng để xử lý tín hiệu video, bao gồm tín hiệu chói và tín hiệu màu. Nếu mà nhìn kỹ cái phần tấm mạch xử lý video này thì có thể thấy là ở trên đây nó sẽ có những cái tụ chảy nước làm ố mạch rất là nhiều.
Thì mình thấy là những cái máy Hitachi mà cuối thập niên 80 á, thì nó hay bị cái tình trạng này, dẫn đến là máy không lên hình và nó xảy ra một số những cái hiện tượng rất là bất thường. Cái dòng máy này nó không bền như là máy VT88, những cái dòng máy dạng đời đầu, hi-fi đời đầu thì tốt hơn nhiều. Cái máy này khi mua về thì chủ trước có làm gãy mạch và họ cũng đã từng dùng chì để nối lại những cái đường mạch này. Thì đối với những cái dòng máy cổ như vậy thì rất là khó để mà lau từ. Tại vì muốn lau từ chúng ta phải tháo cái tấm mạch này. Đây chính là mạch xử lý tín hiệu video. Đối với là những máy Hitachi đời thập niên 80 thì chúng ta thấy là nó hay sử dụng những IC hybrid dạng màu đen. Ngoài ra trên tấm mạch này có sử dụng những cái tụ nhỏ. Những cái tụ này là nếu bị chảy nước rất là nhiều nè, cho nên đó là mình sẽ thay lại tất cả những cái tụ này. Những cái tụ này chảy nước làm ố mạch nè. Đây chính là phần dàn cơ chính của máy. Loại dàn cơ này rất thông dụng và được sử dụng rất nhiều trong thập niên 80. Loại dàn cơ này rất là bền. Và ở đây là cái học băng này đã cải tiến rồi, so với lại máy VT88 thì cái loại học băng này bền hơn và không bị gãy bánh răng. Ở trên đây có một tờ giấy dùng để hướng dẫn đo kiểm tra mép từ khi bảo trì máy. Nó sẽ hướng dẫn cách sử dụng đồng hồ và đo xem cái độ mòn của mép từ như thế nào. Khi mang đi dịch vụ bảo trì thì những kỹ thuật viên sẽ sử dụng cái đồng hồ để kiểm tra cái độ mòn của mép từ. Đây chính là cái đồng hồ của Hitachi. Nó sẽ cho chúng ta biết là cái độ mòn hoặc là cái độ mới của mép từ. Và tất nhiên là cái việc này chỉ được thực hiện bởi kỹ thuật viên thôi. Còn những người sử dụng thì sẽ không có đo. Đây chính là trống từ của máy. Trống từ của Hitachi rất là đặc trưng vì nó khoan rất là nhiều lỗ. Và trên trống từ này sẽ có tổng cộng là 7 mép từ. Nếu như mà cái máy nguyên bản của Hitachi thì là máy này sẽ sử dụng công nghệ độ từ EX5, tức là sẽ có 5 cộng 2 hit, bao gồm là 5 mép từ hình và 2 mép từ hi-fi. Trên trống từ này sẽ có một cặp mép hi-fi và 5 mép từ hình. 5 mép từ hình bao gồm là một cặp mép hình SB, một cặp mép hình LP và nó sẽ có một mép đôi, trong đó có chứa mép kỹ xảo. Cái việc sử dụng 5 mép từ như vậy là có tác dụng làm cho hình ảnh đẹp hơn ở chế độ short và chế độ tạm dừng. Khi mình mua máy này về thì mình thấy là cái lơ này, hay còn gọi là cái bánh đá cao su này, đã được thay mới. Chủ trước đã thay rồi. Mình sẽ tháo tấm mạch video ra để thay lại các tụ. Đây chính là phía dưới của máy. Đây chính là phần dàn cơ, và tấm mạch bên trái này đó chính là mạch điều khiển hệ thống và sạc vô. Thì model này nó có cái phần mạch này đơn giản hơn rất nhiều so với lại máy VT88. Ở đây chính là cái bàn điều khiển nhỏ có thể trượt ra trượt vào. Ở đây có một cái chốt khóa trigger của cửa và sẽ có một cái bánh răng giảm chấn dùng để giúp cho cửa chuyển động nhẹ nhàng và trơn tru hơn. Và đây chính là phía dưới của dàn cơ, bộ cửa đặc trưng của Hitachi. Thì đối với những máy Hitachi cổ nó hay bị đứt dây Cora và những cái dây chảy ra, nhưng mà mình thấy đối với cái máy này thì là những cái dây Cora này nó còn tốt. Nó chỉ bị duy nhất một cái dây ở đây thôi, cái dây từ cái motor ra tới cái bu ly giảm tốc này nè, cái dây này nó bị chảy rồi, nó chỉ bị duy nhất một dây rồi thôi, cho nên là mình sẽ thay cái dây này.
Trước khi thay dây chúng ta phải vệ sinh cái phần dây thừa ở đây. Phần dây này nó bị chảy, nó rất là bẩn, nó chảy dẻo như vậy nè. Cái dây này dây zin nha các bạn, tại mình thấy ở đây nó có cái dấu chấm trắng nè, dây zin. Cái dây ở đây nó vẫn còn một cái độ đàn hồi, cho nên là nó sẽ dễ lấy hơn. Còn trong một vài trường hợp thì chúng ta phải dùng chúng ta rửa sạch, dùng cồn rửa thật sạch. Còn ở đây là vẫn kéo ra được. Sau đó dùng cồn là vệ sinh lại nè. Đây chính là tấm mạch video sau khi đã thay tụ. Ở trên đây mình có thay được khoảng 14-15 cái tụ như vậy, thì đa phần là bị cái tụ 470 16V là nhiều. Có tụ của Matsushita nữa. Mình đã thay tất cả trên đây rồi. Bây giờ mình sẽ gắn mặt vào. Tấm mạch phía trên bên phải này đó chính là mạch tuner và RF. Cái dưới đây đó chính là mạch dùng để xử lý âm thanh, bao gồm là âm thanh Normal và âm thanh Hi-Fi. Phần bên trái này đó chính là phần âm thanh Normal. Ở trong đây nó sẽ có cấu trúc mạch giống như là ở đầu căm cassette vậy, bao gồm là mạch khuếch đại phát, khuếch đại ghi và phần tạo xóa bias. Bên phải này đó chính là khối xử lý âm thanh Hi-Fi. Thì đối với những máy Hitachi dạng vào thập niên 80 như vậy rất thích sử dụng IC dạng hybrid màu đen như vậy. Việc sử dụng IC hybrid sẽ làm giảm số lượng linh kiện sử dụng và sẽ làm cho mạch trở nên đơn giản hơn. Ở trên tấm mạch này là mình thấy là có sử dụng hai cái tụ mica chất lượng cao dành cho âm thanh, tụ 105 nè. Còn ngoài ra là những cái tụ khác, những cái tụ hóa thì là chỉ là dạng thường thôi, không phải là cái tụ chuyên về audio. Mình thấy là trên đây là có sử dụng toàn IC của hãng Hitachi họ HA nè. Hiện tại thì mình đã khôi phục cái máy này chạy hoàn chỉnh. Thử tua băng nè. Những cái dàn cơ cổ này tua băng tốc độ chạy chậm nhưng mà rất là mạnh, rất khỏe, chạy rất êm. Stop.
Tôi băng theo chiều ngược nè. Tôi băng theo chiều ngược cũng rất khỏe. Stop. Play. Hình ảnh của máy này rất là đẹp, màu sắc rất tươi, tiếng hi-fi cũng rất là ok. Nhưng mà theo cảm nhận của mình thì cái tiếng hi-fi của máy này nó cũng không thật sự là quá xuất sắc. Tại vì nguyên bản là cái mạch hi-fi của nó giống hoàn toàn với lại cái mạch của máy Hitachi VT87. Nó không có mod về phần âm thanh, nó không lại mod về những cái tụ chuyên audio, cho nên mình thấy cái tiếng của nó cũng bình thường mà thôi. Mình thử bấm tạm dừng nè. Khi tạm dừng thì hình hoàn toàn đứng yên nè, chứng tỏ là máy này có xử lý về tạm dừng rất tốt do nó có sử dụng công nghệ AX5. Bây giờ sẽ bấm Eject để lấy băng ra nè. Vậy là hôm nay mình đã giới thiệu với các bạn về máy Denon VA75. Đây là một chiếc máy cực kỳ hiếm. Máy này nguyên bản đó chính là máy Hitachi VT87 và sau đó hãng Denon mua lại, chỉ gắn tên thương hiệu lại mà thôi. Máy này có thiết kế rất là đẹp, rất là vintage. Máy này có hai cái hồi gỗ nhìn là rất là đẹp ha. Đây là một chiếc máy mà mình đã từng mơ ước từ lâu và hiện tại thì mình đã sở hữu được nó, và mình tin chắc rằng là không chỉ riêng gì mình mà rất nhiều anh em chơi trong và cả ngoài nước đều rất muốn sở hữu chiếc máy này. Những cái máy Hitachi được sản xuất trong thập niên 80 thì cái bộ cơ rất là bền, chạy êm và ổn định. Còn cái phần mạch thì là một số dòng máy thì nó sẽ có bị dùng những cái tụ kém, cho nên khi mua về chúng ta phải thay những cái tụ, kiểm tra lại mạch, cũng như là phải vệ sinh lại cái phần dàn cơ, thay dây cô ra để đảm bảo cho cái máy này chạy hoàn chỉnh. Đây là một chiếc máy mà mình rất thích. Lần sau mình sẽ giới thiệu với các bạn thêm những model hiếm, độc đáo hơn mà các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.